Trên đời này chắc có lẽ không có người phụ nữ nào bất hạnh hơn người phụ nữ này. Đã mắc ung thư giai đoạn cuối rồi lại còn bắt gặp bạn thân và chồng gian gian díu díu mập mờ với nhau. Đôi cẩu nam nữ khốn nạn này, chồng cô không những không cảm thấy xấu hổ mà còn thẳng tay đẩy cô ngã đập đầu vào góc bàn. Đáng lẽ ra người phụ nữ xấu số này sẽ phải đi chầu Diêm Vương, thế nhưng cô lại may mắn được hồi sinh về 10 năm trước khi xảy ra bi kịch. Tiếng chồng gọi cô khiến cô bừng tỉnh. Người phụ nữ đen đủi đủ đường này tên Ji-won. Kể từ khi kết hôn, cuộc sống của cô như địa ngục trần gian. Ngày cô đứng trên lễ đường, ngày đáng lẽ ra cô phải được hạnh phúc, mẹ chồng lại mắng cô là đồ không được dạy dỗ. Nếu không ai dạy cô nên người thì để mẹ chồng thay mọi người dạy cô. Sau khi kết hôn, cuộc đời cô càng bi đát hơn. Chỉ vì kết hôn đã lâu nhưng chưa có con mà mẹ chồng làm khó cô đủ điều. Một thời gian sau, chồng cô quyết định xin nghỉ việc chỉ để ở nhà chơi cổ phiếu. Mặc dù gia đình hiện đang nợ nần chồng chất nhưng anh ta vẫn giữ nguyên cái thói cứ thích là làm như vậy. Sau khi biết tin, mẹ chồng không những không cấm đoán ngăn cản mà còn ủng hộ con trai hết mình. Bà cho rằng đàn ông con trai phải liều một chút thì mới có thể giàu. Đã vậy chồng cô còn là một kẻ khéo nịnh. Anh ta hứa sau này nhất định sẽ kiếm được nhiều tiền, nhất định sẽ mang thật nhiều tiền về cho mẹ. Một ngày trời âm u mịt mù, Ji-won phát hiện bản thân bị ung thư. Sau khi biết chuyện, việc đầu tiên mẹ chồng nghĩ tới không phải nên chữa trị cho con dâu như thế nào, mà bà ngồi oán trách con trai vì sao lại kết hôn với loại người như vậy. Còn chồng cô thay vì lo cho vợ thì chỉ nghĩ sau khi cô đi viện ai sẽ là người nấu cơm cho anh ta mỗi ngày. Hai mẹ con nhà này là con gì chứ không phải con người. Con người chắc chắn sẽ không nói những lời thú tính như vậy. Mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Vì lo sợ trong nhà sẽ hết tiền ăn cơm mà mẹ chồng còn bắt Ji-won không được kể chuyện cô đang ốm đau bệnh tật cho người trong công ty. Cô phải đi làm kiếm tiền cho cái nhà này đến khi nào không còn sức đi làm nữa mới được nghỉ. Sau khi nhập viện điều trị, người duy nhất đến thăm Ji-won chỉ có cô bạn thân Sumin. Thấy Sumin đến thăm, Ji-won còn cảm thán bản thân có một cô bạn thân thật tuyệt cả là vời. Ai mà có ngờ gọi nhau 2 tiếng bạn thân nhưng lại là thân ai nấy lo. Ji-won không hề hay biết rằng người cô coi là bạn thân đã lén lút vụng trộm với chồng cô từ lâu. Mặc dù không biết cô nàng trà xanh gian gian díu díu mập mờ với chồng mình là ai, nhưng Ji-won biết chồng mình đã ngoại tình. Trong một lần cầm điện thoại chồng, Ji-won vô tình nhìn thấy tin nhắn "em nhớ anh". Thế nhưng chỉ một lát sau chồng cô đã thu hồi tin nhắn đó. Vừa dứt lời thì điện thoại của cô bạn thân reo lên từng hồi. Cô đưa mắt nhìn đôi giày có phần rực rỡ của bạn mình. Đang tâm sự dày tâm sự mỏng thì bác sĩ thông báo đã tới lúc Ji-won phải đi truyền thuốc. Lúc này Sumin vẫn còn thảo mai thảo quả khuyên Ji-won nhất định phải cố gắng giành giật sự sống. Cuộc đời này rất đẹp, cô tuyệt đối không được từ bỏ nó quá sớm. Ai mà có ngờ giây trước còn tỏ ra quan tâm Ji-won mà giây sau Sumin đã vội vàng tới tìm chồng bạn thân. Hai người gặp nhau như củi khô gặp lửa lớn. Ngọn lửa tình yêu nhanh chóng đốt cháy cả hai. Trong khi đôi cẩu nam nữ đang ân ái mặn nồng thì Ji-won nhận được thông báo khẩn của bệnh viện. Nếu Ji-won muốn tiếp tục điều trị thì phải đóng viện phí. Thật sự không biết người nhà của cô muốn nộp tiền hay muốn đưa cô về nhà chờ ngày đi chầu Diêm Vương. Ji-won gọi chồng đến cháy cả máy nhưng không một ai thèm nhấc máy, bởi lẽ chồng cô còn đang bận vui vẻ với bạn thân của cô. Không còn cách nào khác, Ji-won đành cố chịu đựng nỗi đau đang dày vào bản thân, lê lết ra khỏi bệnh viện. Cô vừa ra tới cổng bệnh viện thì một chiếc taxi bỗng từ đâu xuất hiện. Sau khi lên xe, Ji-won đã tâm sự với bác tài xế rất nhiều. Cô than phiền về sức khỏe không ổn định và gia đình càng không ổn định của mình. Bác tài xế nói với cô rằng 30 chưa phải là Tết phim hay phải chờ đoạn kết. Cô phải đi đến cuối con đường thì mới thấy được cái kết dành cho bản thân. Vừa dứt lời, bác tài xế đột nhiên đánh lái. Chiếc xe bỗng rẽ vào một đoạn đường lạ hoắc lạ hơ. Từ khi cha sinh mẹ đẻ đến nay, Ji-won chưa từng thấy con đường lạ lẫm này. Nó xuất hiện trong cuộc đời Ji-won tình cờ đến bất ngờ. Sau khi đi qua một đường hầm u tối là một con đường đầy hoa. Cuối cùng chiếc xe lại dừng trước cửa nhà Ji-won. Trước khi nói lời chào tạm biệt, bác tài xế trả lại cho Ji-won tiền xe khi nãy. Bác nói hôm nay là ngày cuối cùng bác hành nghề tài xế taxi. Vì vậy bác tặng Ji-won số tiền ít ỏi này, cứ coi như là bố cho con gái chút tiền tiêu vặt. Bác mong Ji-won hãy giữ số tiền này làm kỷ niệm. Bác tin rằng sau khi cầm số tiền này, Ji-won sẽ lập tức khỏe mạnh. Chỉ có như vậy thì cô mới có thể sống vui sống khỏe để kiếm thật nhiều tiền. Sau này cô nhất định sẽ gặp một người đàn ông sẵn sàng vì cô mà hy sinh tất cả. Cô nhất định sẽ được sống một cuộc đời hạnh phúc hơn bây giờ. Ji-won vừa bước vào nhà đã thấy đôi giày đỏ rực của cô bạn thân. Bước thêm một bước nữa thì nghe thấy đôi cẩu nam nữ đang lên kế hoạch mua bảo hiểm cho mình. Họ đã mua bảo hiểm cho cô nhằm chiếm đoạt số tiền bảo hiểm siêu to khổng lồ. Nghe vậy Ji-won tức muốn phát điên. Cô tức giận đập cửa xông vào hét lớn muốn tiễn đôi mèo mả gà đồng này đi chầu Diêm Vương. Tôi nhất định phải tố cáo anh vì tội ác của anh. Anh làm như vậy thì khác gì lừa đảo. U là trời, cô đang làm cái quái gì vậy? Cô nghĩ cô là ai hả? Hôm nay tôi nhất định phải tiễn đôi cẩu nam nữ các người đi chầu Diêm Vương. Nói đoạn Ji-won ngồi bệt xuống sàn trong đau khổ. Tới lúc này rồi mà Sumin vẫn muốn vào vai người tốt. Cô từ từ đi tới trước mặt Ji-won giả vờ thánh thiện nói chuyện đã đến nước này rồi thì Ji-won cố quá cũng chỉ thành quá cố. Dù sao đi chăng nữa thì người sống vẫn phải tiếp tục sống. Chẳng phải Ji-won cũng sắp ngỏm củ tỏi rồi sao? Chồng cô để không cũng phí chi bằng để bạn thân cô dùng hộ. Đã vậy Sumin còn mặt dày trách Ji-won chỉ biết nghĩ đến bản thân. Thấy cô bạn thân không biết xấu hổ là gì, Ji-won tức muốn phát điên. Ji-won thề rằng dù cô có xuống địa ngục cô cũng phải kéo Sumin đi theo. Nghe vậy chồng cô tức giận chạy ra mắng cô không ra gì. Nếu cô muốn đi chầu Diêm Vương thì tự đi mà đi, chúng tôi không có nhu cầu. Nói đoạn anh ta thẳng tay đẩy cô ngã đập đầu vào thành bàn.
Chỉ một giây trước Ji Won mới bị chính chồng mình đẩy vào chỗ chết, vậy mà một giây sau cô đã được xuyên không về 10 năm trước. Tầm nhìn mơ hồ của cô cũng dần rõ nét hơn. Thấy gã đàn ông đã tự tay tiễn mình đi chầu Diêm Vương ôm mình, Ji Won hốt hoảng hét lớn. Sau đó cô liên tục ném đồ về phía anh ta. Đã vậy cô còn túm tóc chồng ngay trước mặt biết bao đồng nghiệp. Min Hoan đang định đánh trả thì một người đàn ông xuất hiện đẩy anh ra chỗ khác. Anh nhắc cho Ji Won biết nơi này là công ty chứ không phải cái chợ. Nghe vậy Ji Won hốt hoảng nhìn xung quanh, thấy tay mình không còn những dấu vết tiêm chích chằng chịt, cô như phát điên chạy tới trước gương. Tới tận lúc này Ji Won vẫn chưa hiểu rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Trong lúc hoảng loạn, Ji Won không may làm đổ bình nước sôi. Một lần nữa lại là trưởng phòng ra tay cứu cô một mạng. Vừa ngẩng đầu lên, Ji Won đã thấy cô bạn thân ai nấy lo Su Min của mình. Chỉ trong nháy mắt, Ji Won bỗng nhớ lại những lời nói xấu xa Su Min đã nói trước khi cô xuyên không. Ji Won như phát điên chạy ra bên ngoài. Dù giày bị rơi cô cũng không quan tâm. Trong khi chạy đến tàu điện ngầm, Ji Won không may bị trượt chân. Lần này vẫn là trưởng phòng kịp thời xuất hiện cứu cô. Ji Hữu cầm theo đôi giày đuổi theo Ji Won. Ngẩng đầu lên nhìn xung quanh, Ji Won thấy cảnh sắc xung quanh cứ như đang quay ngược dòng thời gian. Mãi cho tới khi cảnh vật xung quanh quay về năm 2013 mọi thứ mới dừng lại. Ji Hữu không chỉ đưa Ji Won về nhà mà còn đưa cô chút tiền cho cô dùng vì anh biết cô ra ngoài gấp. Sau khi về nhà, Ji Won cảm thấy mọi thứ vừa quen thuộc vừa lạ lẫm. Mãi cho tới khi nhìn thấy hạn sử dụng trên đồ ăn trong tủ lạnh, Ji Won mới tin bản thân đã quay về 10 năm trước khi bi kịch xảy ra. Sau khi ăn no, Ji Won bắt đầu hóa giải khúc mắc. Cô biết Ji Hữu, người đã cứu cô 3 lần, là người như thế nào. Ji Hữu vào năm 2021 đã được thăng chức lên làm trưởng bộ phận của Mặc dù hiện tại không ai biết thân phận thực sự của anh, nhưng thực tế anh chính là cháu trai của người sáng lập Nghĩ tới đây, Ji Won lấy ra chỗ tiền mà Ji Hữu đưa. Tuy nhiên cô bỗng phát hiện mình đã đem theo cả tờ tiền mà chú tài xế đưa khi cô còn chưa xuyên không. Hơn nữa trên tờ tiền còn có hình trái tim. Chính bố Ji Won là người đã vẽ hình trái tim này khi ông còn sống. Trong chốc lát Ji Won đã hiểu ra tất cả. Người giúp cô xuyên không chính là bố của cô. Khi Ji Won hiểu ra chuyện này, tấm hình của tài xế cũng đã bị thay đổi. Đồ treo trong xe cũng biến thành hình chụp chung của hai bố con. Ji Won đang chìm trong đau thương bỗng nghe thấy tiếng mở cửa. Hóa ra là Min Hoan tới tìm cô. Hai người dẫn nhau tới một quán ăn ven đường. Đồng thời cô bạn thân Su Min cũng liên tục nhắn tin hỏi thăm Ji Won đang làm gì. Min Hoan hẹn Ji Won ra đây để hỏi cô tại sao ban ngày lại làm khó mình. Thật ra Min Hoan muốn hỏi Ji Won rằng rốt cuộc tới khi nào hai người mới có thể có con. Đã rất lâu rồi hai người không ngủ cùng nhau. Nghe tới đây, Ji Won bỗng nhớ lại khoảng thời gian trước khi cô xuyên không. Khi đó Ji Won cũng tưởng bản thân đã có thai. Thế nhưng sau khi đi khám, bác sĩ lại nói mọi biểu hiện của cô chỉ vì áp lực cuộc sống. Cũng vì vậy mà Ji Won mới bị viêm dạ dày. Thấy bộ dạng thẫn thờ của Ji Won, Min Hoan còn tưởng mình đã nói sai điều gì đó. Anh vội nói bản thân chỉ đang nói đùa. Nếu là trước khi sống lại, Ji Won vẫn còn tin một nửa. Thế nhưng giờ đây cô đã biết bộ mặt thật của Min Hoan. Nghĩ tới đây, Ji Won liền nói ra chuyện mình bị viêm dạ dày chứ không mang thai. Đồng thời Ji Won cũng đề nghị chia tay Min Hoan. Sau khi biết tin Ji Won muốn chia tay, Min Hoan lập tức nổi điên nổi khùng. Em không mang thai sao? Em chỉ bị viêm dạ dày thôi sao? Vậy tại sao em lại nhạy cảm như vậy? Chúng ta đường ai nấy đi đi. Anh không còn chuyện để nói nữa đúng không? Em đã nói xong chưa? Hôm nay khi em nổi điên với anh trong công ty, anh đã cố gắng cảm thông cho em vì nghĩ em đang mang thai. Thế mà đến tối em lại nói muốn chia tay anh. Thả em ra xem nào. Con đàn bà thối tha này. Rốt cuộc tôi đã nói sai cái gì? Tại sao cô lại nổi điên với tôi? Cô có điên không khi nói ra những lời như vậy? Anh mới là kẻ điên đó. Chính anh là người đã đẩy tôi vào chỗ chết, vậy mà giờ đây anh lại không chịu đựng được khi tôi nói chia tay. Anh mau thả tôi ra. Cô dựa vào đâu mà đòi chia tay với tôi? Tôi phải tiễn cô đi về nơi chín suối với ông bà tổ tiên mới được. Cô nói cho tôi biết rốt cuộc cô dựa vào cái gì? Cô gái này có năng lực dự báo tương lai. Cô biết giây tiếp theo bạn thân sẽ giả vờ đụng vào cô rồi đổ cả một khay đồ ăn lên mặt của cô. Thế nên giây tiếp theo cô đã lật chuyển tình thế. Chúng ta ngồi ở bên đó đi. Chết tiệt, cô gái đã tránh khỏi âm mưu của cô bạn thân một cách hoàn mỹ. Tất cả mọi chuyện là vì cô gái đã xuyên không từ 10 năm trước đến hiện tại. Kiếp trước bởi vì bạn thân và cha nam phản bội mới hại cô mất sớm. Ở kiếp này cô ấy đã có một suy nghĩ to gan, chính là để bạn thân thay mình gả cho tên cha nam. Vậy thì vận mệnh của cô ấy sẽ chuyển đến người bạn thân. Cô đến nhà vệ sinh để rửa tay, đúng lúc nghe thấy nhà vệ sinh ở bên cạnh có người gọi. Sau khi đi lên hỏi thăm, biết được hóa ra người ở bên trong đến ngày nhưng lại không mang đồ. Thế nên Ji Won đã mang đồ đến cho cô gái đó. Cô còn dùng áo khoác của mình để che vết bẩn trên quần của đối phương. Đối phương vô cùng biết ơn đối với sự tốt bụng của Ji Won. Sau khi chào hỏi mới biết bọn họ là đồng nghiệp cùng một bộ phận, chỉ là bình thường không có tiếp xúc gì nhiều. Sau đó Ji Won dẫn cô gái cùng đi ăn cơm. Su Min xin lỗi Min Hoan vì trước đó đã làm bẩn áo sơ mi của anh. Sau khi nhìn thấy biểu cảm đáng thương của Su Min thì Min Hoan liền hào phóng bảo cô không cần lo lắng. Ji Won nhớ rất rõ rằng chiếc áo sơ mi trên người của Min Hoan rất đắt. Nhìn thấy hai người kẻ hát người khen hay, trong lòng Ji Won nghĩ rằng quả nhiên hai người đã bắt đầu ma sát ra pháo hoa rồi. Nhưng mà cũng đúng như ý nguyện của Ji Won. Như vậy Ji Won mới có thể thuận lợi thay đổi vận mệnh của mình. Thế nên Ji Won đã mượn cớ muốn đến nhà vệ sinh rồi rời đi để cho hai bọn họ có không gian riêng tư. Trước khi đi, Ji Won còn bảo bạn trai phải chăm sóc cho bản thân mình thật tốt. Cuối cùng hai người bọn họ cũng dùng xong bữa trưa rồi rời khỏi nhà ăn.
Hai người đứng trong thang máy quay trở lại phòng làm việc. Bởi vì trong thang máy có quá nhiều người nên hai người đã bị mọi người ép vào bên trong thang máy. Anh dùng nước hoa mùi gì mà thơm quá vậy? Mà Ji-won ở bên này đi lên sân thượng tìm đồng nghiệp. Ji-won muốn đồng nghiệp giúp mình xem qua phương án kế hoạch. Người quản lý xem xong nói phương án rất tốt, nhưng Ji-won lại nói với đối phương rằng phương án này hãy giao cho tổ trưởng để tổ trưởng xem lại. Sau đó Ji-won còn nói với quản lý Kim rằng không chỉ có phương án của cô mà còn phương án của rất nhiều đồng nghiệp khác trong công ty đều đã gửi cho tổ trưởng. Thế nhưng tổ trưởng rất bận, căn bản không có lịch trình chỉnh sửa, bởi vì mỗi lần xem phương án ông ta đều làm việc riêng. Quản lý không tin lời Ji-won nói. Ji-won liền nói với quản lý rằng ngày mai mình sẽ đưa phương án này cho tổ trưởng, án phương bất động, sau đó cô sẽ gửi lại cho quản lý. Đến lúc đó cô sẽ biết tôi nói có đúng hay không. Kết quả đến sáng hôm sau khi đi làm việc, đầu tiên mà Ji-won làm chính là đưa phương án cho tổ trưởng. Tổ trưởng mới xem mấy trang đầu sự thật đã đập thẳng vào mặt quản lý Kim. Cô đang trêu đùa tôi đấy à? Tôi đúng là cạn lời. Cái này so với cái lần trước cô đưa cho tôi còn thảm hại hơn đấy. Vậy mà tổ trưởng lại không phát hiện ra chuyện phương án vẫn chưa được sửa đổi. Ông chỉ nói rằng nó thảm hại hơn lần trước mà thôi. Thế nên Ji-won đã vội vàng nhặt phương án lên nói là mình đã lấy nhầm. Sau đó Ji-won chạy quay về bàn làm việc lấy ra một bản phương án giống như vậy đưa cho ông ta. Cái gì đây? Sao ông ta có thể không phân biệt được thứ mà ông ta đã từng xem chứ? Kết quả bởi vì một màn náo loạn của Ji-won mà tổ trưởng đã cẩn thận xem lại phương án. Cuối cùng phương án cũng thuận lợi được thông qua. Ji-won cùng quản lý Kim và cô gái cô từng giúp đỡ ở trong phòng trà vui mừng cụng ly chúc mừng. Mà cảnh tượng này trùng hợp đã bị cô bạn thân ở bên cạnh nhìn thấy. Sumin đứng dậy đi đến chỗ của Ji-won lấy đi phương án thiết kế cô để trên bàn. Trong lòng Sumin ngay lập tức có một suy nghĩ rất xấu xa. Buổi tối Sumin hẹn gặp tổ trưởng cùng đi ăn đêm. Sumin lợi dụng lời nói mật ngọt cùng dung mạo xinh xắn của bản thân thành công thuyết phục tổ trưởng để cô hoàn thành phương án của Ji-won. Tôi cùng với cô sẽ hoàn thành dự án này sao? Vâng, tôi thật sự cảm thấy ở bên cạnh anh rất thoải mái, giống như đang nói chuyện công việc với anh trai mình vậy. Cô ấy vừa nói cái gì cơ? Mình giống như anh trai của cô ấy sao? Chỉ nghe Sumin gọi một tiếng anh mà tổ trưởng đã nghĩ xong tên con của hai người. Bên này Ji-won nhìn thấy đôi bông tai Sumin tặng cô trên bàn làm việc. Sumin còn để lại một bức thư. Đây là đôi bông tai đôi của Sumin và Ji-won. Sumin dặn dò Ji-won nhất định phải đeo nó vào cuối tuần. Sau đó hai người sẽ cùng nhau tới tham gia buổi họp lớp. Nhìn thấy đôi hoa tai trong hộp, Ji-won đột nhiên hồi tưởng lại chuyện quá khứ. Trước đây Ji-won từng đeo đôi bông tai đó tới tham dự buổi họp lớp. Ai mà có ngờ bạn bè xung quanh lại nhận ra hàng Ji-won đeo là hàng pha kè. Chính vì vậy Ji-won đã bị bạn bè trong lớp chế nhạo một cách tuyệt tình. Lần này có thế nào đi chăng nữa Ji-won cũng sẽ không tham dự buổi họp lớp đáng sợ kia. Sau khi tan làm, Ji-won đi xuống dưới tầng. Vừa mới đến thang máy, Ji-won đã nhận được tin nhắn của cô bạn thân và Min Hoan. Vậy mà cả hai người đều nói muốn tới nhà Ji-won. Vốn dĩ Ji-won đang nghĩ tới đôi cẩu nam nữ này. Đột nhiên trong lòng Ji-won nảy sinh ra một suy nghĩ tuyệt mỹ. Được thôi, dù gì thì chuyện đó cũng sẽ xảy ra, không cần phải chờ đợi làm gì. Hai người yêu nhau đến muốn sống muốn chết cơ mà. Tôi sẽ giúp hai người nhanh chóng có kết quả. Thế nên Ji-won đã đi đến siêu thị mua một chai rượu có nồng độ mạnh. Sau đó cô quay trở về nhà đặt ở trên bàn. Ai mà có ngờ Sumin lại gửi cho cô một tin nhắn báo cô ta sẽ không tới nữa. Cái gì? Tại sao cô ta lại không đến? Em yêu em về rồi sao? Mỹ nữ xinh đẹp này sau khi trọng sinh đã xuất hiện lồng lộn trong bữa tiệc họp lớp. Sự xinh đẹp của cô đã thu hút ánh nhìn của toàn bộ bạn học. Đã vậy còn khiến cô bạn thân trà xanh phải nhìn đến ngây ngốc. Ji-won à, có chuyện gì vậy? Không phải nói là chỉ có hai chúng ta ăn cơm thôi sao? Không lâu trước Ji-won vì để có thể xinh đẹp xuất hiện trong bữa tiệc họp lớp mà đã thử tất cả những bộ đồ trong tủ quần áo. Ji-won phát hiện bản thân không có một bộ nào xuất sắc. Trong lúc Ji-won đang khổ não thì đồng nghiệp gửi tin nhắn cho cô. Đồng nghiệp hẹn cô ngày mai cùng nhau đi mua sắm. Ji-won đến địa điểm đã hẹn. Khi đi qua một cửa hàng, cô nhìn thấy một đôi bông tai. Đôi bông tai này giống hệt đôi bông tai bạn thân tặng cô. Cái gì vậy? Cái này còn lớn hơn so với mình tưởng tượng. Ji-won không ngờ rằng bạn thân lại tặng cho mình một món đồ giả. Kang Ji-won, mày đúng là đồ ngốc. Ji-won lại nhớ về kiếp trước. Bên cạnh cô không có một người bạn nào, chỉ có Sumin thường xuyên nói chuyện với cô. Vì để chứng minh hai người là bạn thân, Sumin đã mua một cặp mũ và một cặp kính đôi. Ji-won cảm thấy bản thân không hợp đeo kính cho lắm. Cậu lại không tự tin rồi. Cậu rất xinh đẹp, vô cùng xinh đẹp. Nói xong Sumin cảm thấy trời quá nóng nên muốn ăn một viên kẹo. Thế nhưng lần trước đã ăn hết mà Ji-won quên chưa mua. Sumin lập tức cảm thấy tức giận. Cái gì vậy? Rõ ràng cậu biết tớ thích ăn kẹo nhất mà. Làm sao vậy? Ji-won lại khiến Sumin khóc rồi sao? Min Hoan ơi, Ji-won nói cậu ấy không mang theo kẹo. Rõ ràng là cậu ấy biết em thích ăn kẹo mà. Nếu như cậu có lòng thì sớm đã chuẩn bị rồi. Tớ thật sự rất buồn đó. Sau khi nghe xong, Min Hoan lập tức cốc đầu bạn gái mình rồi lấy từ trong túi một hộp kẹo đã chuẩn bị từ trước. Ji-won còn ngốc nghếch cảm ơn bạn trai, sau đó còn cam tâm tình nguyện đi phía sau hai người thay bọn họ xách đồ. Xin lỗi chị, em lại để chị đợi lâu rồi. Không sao đâu. Cô gái trẻ đột nhiên xuất hiện từ phía sau. Nhìn thấy đôi hoa tai giả trong tay Ji-won, cô liền vén tóc rồi chỉ vào tai mình nói đôi bông tai cô đeo mới là hàng thật. Hai người đến một quán ăn uống rượu. Đây là lần đầu tiên mà cô gái trẻ ăn bánh gạo cay. Cô vui mừng không ngừng vỗ tay. Trong lúc nói chuyện, Ji-won đã nhắc đến việc mình đến buổi họp lớp nhưng không được hoan nghênh.
thậm chí còn trở thành trò cười trong mắt mọi người. Cái gì chị bị bạo lực học đường á? Tại sao lại như vậy? Chị cũng không biết. Bỗng một ngày bọn họ đột nhiên ghét chị khiến chị cũng dần khép mình. Càng khép mình chị càng nhiều lỗi. Kết quả người ta càng ghét chị hơn. Cô gái khuyên Ji Won nên dũng cảm một lần. Hãy đi hỏi những người bạn học tại sao lại làm như vậy. Chỉ khi biết được chân tướng mới có thể hóa giải được mâu thuẫn với đối phương. Sau khi nghe xong, Ji Won như được mở mang tầm mắt. Kiếp trước cô trốn trong nhà vệ sinh, nhưng nghe đến đoạn quan trọng thì lại bị mấy người bọn họ phát hiện. Ji Won cảm thấy cô nên nghe tiếp cuộc đối thoại này, thế nhưng cô lại không có dũng cảm làm như vậy. Nghe xong, cô gái quyết định sẽ giúp Ji Won. Nói xong liền gói mấy chiếc bánh sủi cảo lại để mang về nhà ăn tiếp. Nờ nhân của em, cuối cùng em cũng có thể báo ơn chị rồi. Cô gái dẫn Ji Won đến một cửa hàng cao cấp. Đây là cấp trên mà tôi quý mến nhất. Xin chào, tôi là nhà thiết kế Song Ji-min. Chúng ta cùng vào bên trong nhé. Cô gái kêu Ji Won không cần lo lắng tới chi phí bởi cô có thẻ hội viên ở đây. Cô đã có thẻ hội viên từ rất lâu rồi nhưng không dùng đến. Nghe vậy, nhà thiết kế dành cho cô gái trẻ một ánh mắt biểu thị nhất định sẽ phối hợp. Nhà thiết kế nói thẻ hội viên không thể để quá hạn được. Lúc này Ji Won mới yên tâm cắt đi mái tóc của mình. Cô gái còn mời đến thợ trang điểm hóa thân Ji Won thành một người xinh đẹp. Trải qua một cuộc cải tạo từ đầu đến đuôi, Ji Won mắt ngấn lệ nhìn bản thân trong gương. Ji Won thực sự không dám tin bản thân có thể khác bọt như vậy. Hoàn hảo, rất thích hợp với chị. Chị có thích không? Ji Won quá hài lòng đối với tạo hình này. Sau đó cô gái lại dẫn Ji Won đi thử đồ tại một nhãn hàng nổi tiếng. Sau đi mua sắm mỏi tay, cô còn đeo Ji Won đi mua túi. Cái này thế nào? Quá là cổ hủ rồi. Kiếp trước Sumin đã đeo chiếc túi này. Ji Won nhìn chiếc túi một hồi lâu rồi quyết định mua nó. Chẳng bao lâu sau đã tới buổi họp lớp. Từ sớm Sumin đã đến buổi hẹn. Con nhóc đáng yêu này cậu chẳng thay đổi gì cả. Vừa ngồi xuống, những người bạn học đã bắt đầu huênh hoang về sự nghiệp của mình. Tất cả mọi người đều mang bộ dáng của người thành công. Sumin nói cô được như ngày hôm nay là vì cô may mắn. Ji Won cũng khích lệ cô rất nhiều. Cậu vẫn còn chơi với cô ta à? Ji Won là một nửa của tớ. Cậu đúng là con nhóc quá mềm yếu cho nên mới bị cô ta ngồi lên đầu lên cổ. Không biết giờ cô ta sống như thế nào. Chắc hẳn cuộc sống vẫn rất thảm hại. Chắc hẳn cô ta vẫn bắt chước cậu như ngày nào. Nghe nói chút nữa Ji Won cũng sẽ đến, tất cả mọi người đều kinh ngạc. Sau đó Sumin còn nói dối rằng dạo gần đây tâm trạng của Ji Won không tốt. Cũng bởi vì Sumin đã rủ Ji Won tới công ty làm việc. Kết quả vừa mới vào công ty không bao lâu, Ji Won đã có tình cảm với Min Hoan. Đối tượng của cậu không phải Park Min Hoan sao? Hai người cùng thích một người à? Không phải như vậy đâu. Chút nữa Ji Won đến, chúng ta đừng nhắc đến chuyện này được không? Cậu sợ cái gì? Cô ta lại bắt đầu rồi đó. Bạn học nghe được câu chuyện này đều cảm thấy bất bình thay Sumin. Mọi người thề rằng đợi chút nữa sẽ dạy dỗ Ji Won một trận. Cô gái này vốn muốn để bạn thân mất mặt trong buổi họp lớp, không ngờ rằng đôi hoa tai giả mà cô ta đeo đã bị phát hiện. Cô ngay lập tức trở thành đối tượng làm trò cười. Ji Won toàn thân ăn mặc xinh đẹp đến buổi họp lớp, không những thu hút mắt nhìn của tất cả mọi người còn làm cho bạn thân ngây ngốc. Rốt cuộc có chuyện gì vậy? Con vịt xấu xí tại sao bây giờ lại trở nên xinh đẹp như vậy rồi? Tôi không còn nhớ cậu là ai cho nên đây là lần đầu gặp mặt. Cậu đúng là không biết lễ nghi đấy. Ji Won vừa ngồi xuống đã bị đám bạn học chế nhạo. Mọi người nói Ji Won đeo đôi hoa tai giống của Sumin mà còn dám đến đây. Nhìn hai đôi hoa tai không giống nhau mà. Cái của Ji Won nhìn cao cấp hơn hẳn. Cái này nhìn có chút phức tạp. Nếu không nhầm thì đây là hàng giả đúng không? Cậu làm sao vậy? Sumin à, cậu nên mua hàng thật chứ. Sumin lập tức cảm thấy vô cùng ngại ngùng. Ji Won ở bên cạnh lại vô cùng vui mừng. Hóa ra tối hôm qua Sumin đã gọi điện thoại cho Ji Won, mở miệng liền muốn cướp kế hoạch của Ji Won. Tớ có thể thay đổi phương án một chút rồi nộp lên không? Ji Won nhớ lại kiếp trước Sumin đã dựa vào kế hoạch của mình thuận lợi cướp lấy cơ hội trở thành nhân viên chính thức. Nghĩ đến đây Ji Won liền từ chối ngay lập tức. Tại sao vậy, không phải là cậu bị từ chối rồi sao? Tớ có cảm giác tớ sẽ thành công. Tớ phải trở thành nhân viên chính thức mới được. Chúng ta là chị em tốt mà, giúp đỡ nhau một chút không được sao? Đối mặt với sự đeo bám không ngừng của Sumin, Ji Won vẫn không thay đổi quyết định. Còn nữa, ở công ty cậu cứ gọi trực tiếp tên của tớ thì không hay lắm. Mặc dù chúng ta là bạn nhưng chức vị không giống nhau, kinh nghiệm cũng có khác biệt. Cậu lại bảo tớ đi pha cà phê rồi ra lệnh cho tớ. Mọi chuyện hơi vượt quá giới hạn rồi. Chúng ta hãy công tư phân minh một chút được không? Sumin đang cảm thấy vô cùng tức giận thì Ji Won đã trực tiếp ngắt điện thoại. Kang Ji Won dám đối xử với mình như vậy sao? Vì để báo thù, Ji Won Sumin lại gửi tin nhắn nhắc cô đừng quên đến buổi họp lớp ngày mai. Được thôi, nếu không để ý một chút cô sẽ quên mất mình trước đây bụ bẫm như thế nào. Được thôi, không biết thì tôi sẽ dạy dỗ cậu lại một lần nữa là được. Ngày mai cậu nhất định phải đeo đôi hoa tai mà tớ tặng đấy. Khi Ji Won chuẩn bị đến bữa tiệc, cô em gái đồng nghiệp đã chú ý đến hộp quà trên mặt đất. Sau khi mở ra, cô nói với Ji Won rằng đây là đồ giả. Người tặng loại quà như vậy chỉ có một ý đồ, đó là làm chị mất mặt. Cô em đồng nghiệp đã đổi đôi hoa tai thật của mình cho Ji Won. Ji Won cũng quyết định trước khi dạy dỗ người khác không bằng dạy bản thân mình trước. Nhìn thấy Sumin ngượng ngùng, tâm trạng của Ji Won tốt hơn nhiều. Sau đó Ji Won đi đến nhà vệ sinh mà kiếp trước cô đã từng ở đó. Cô quyết định ngồi ở bên trong để tìm hiểu rõ tình hình. Rốt cuộc là bạn thân ở sau lưng cô đã nói với những người bạn này về mình như thế nào mới khiến họ ghét mình như vậy. Rất nhanh ba người bọn họ đã đi vào trong. Ji Won nghe thấy cuộc đối thoại giống y như kiếp trước.
Lúc sắp nghe được trọng điểm, đám người đó đột nhiên dừng lại. Chúng ta thấy Kang Ji-won thời cao trung. Đợi một chút đã, làm sao vậy? Kang Ji-won vừa rồi không ngồi trên bàn ăn. Nghe thấy vậy bọn họ bắt đầu dùng chân đạp cửa. Ji-won không muốn bị bọn họ bắt quả tang như kiếp trước. Cô chủ động từ bên trong đi ra ngoài. Cậu ngồi ở đây mà sao lại giả vờ như không có ở đây vậy? Là tôi vào đây trước. Nghe thấy các người vào đây còn phải ra ngoài tiếp đón các người sao? Ji-won chỉ cười mỉm bảo bọn họ tiếp tục nói về vấn đề vừa rồi. Cô thật sự rất tò mò thời cao trung mình đã làm cái gì với Sumin. Cậu thật sự không biết sao? Chỉ cần là đồ của Sumin thì cậu sẽ cố gắng có được. Cậu luôn bắt chước Sumin. Chẳng phải đôi hoa tai này cũng là học theo Sumin hay sao? Ji-won lấy ra đôi hoa tai mà bạn thân tặng cho mình rồi nói nó là đồ giả. Đôi bông tai cô đang đeo mới là hàng thật. Đôi hoa tai này là do cô tự mua. Tôi còn cướp gì của Sumin nhỉ? Chính là đàn ông. Ba cô bạn học hỏi Ji-won rằng có phải đối tượng yêu đương của cô hiện tại là Min Hoan hay không. Thế nhưng rõ ràng Min Hoan là người Sumin thích. Còn cả chuyện Sumin và Eun Ho hẹn hò nữa. Bọn họ cho rằng Ji-won chính là người đã khuyên hai người họ chia tay sau khi biết chuyện bọn họ đang hẹn hò. Sau khi biết chuyện, Ji-won vô cùng kinh ngạc. Cô không ngờ bạn thân lại vu khống mình như vậy. Ba cô bạn học vẫn tiếp tục câu chuyện của mình. Ji-won đã gia nhập một công ty lớn với tư cách là nhân viên hợp đồng. Sau đó Ji-won còn cướp đi đối tượng yêu đương của Sumin. Đúng là không thể nói chuyện tử tế với các người mà. Cậu nói cái gì cơ? Cậu chỉ nghe từ một phía mà có thái độ ác ý đối với người khác như vậy. Cậu thậm chí còn không đi tìm hiểu sự thật một chút. Ji-won tức giận lấy ra danh thiếp của mình rồi nói bản thân chính là đại diện của Cô đã vào công ty làm việc 7 năm còn Sumin mới chỉ vào công ty làm việc từ năm ngoái. Tôi nhớ rằng tôi lên chức quản lý được 2 năm thì Sumin mới vào làm việc. Chắc là khoảng năm ngoái. Trời ơi, tớ hay gặp cậu ấy để hỏi về sơ yếu lý lịch nên tớ biết đó là vào đầu năm ngoái. Cuối cùng Ji-won nhấn mạnh Min Hoan đang là bạn trai của cô. Nói xong Ji-won còn gọi điện thoại cho Min Hoan. Sau đó cô bảo anh chào hỏi bạn học mình. Xin chào, tôi là bạn trai của Kang Ji-won. Tôi tên là Park Min Hoan. Ngoại trừ cô Sumin tôi chưa từng nghe nói Ji-won nhắc tới những người bạn khác. Tôi nên chào hỏi mọi người nhiều hơn. Sau khi có đáp án, Ji-won đã quay về chỗ ngồi lấy áo của mình chuẩn bị rời khỏi nơi này. Sumin đột nhiên hỏi Ji-won muốn đi đâu. Kang Ji-won. Quả nhiên đám bạn học vẫn chưa muốn buông tha cho cô. Bọn họ muốn biết vì sao Ji-won biết Sumin đang hẹn hò với Eun Ho mà còn bảo bọn họ chia tay. Đến lúc này Ji-won mới biết tất cả những ủy khuất mà mình phải chịu từ thời đi học đều do một tay bạn thân tạo thành. Vậy mà cô lại ngốc nghếch coi Sumin là người bạn tốt nhất. Ji-won hào phóng thừa nhận lúc đi học quả thật là mình đã từng thích Eun Ho. Thế nhưng Sumin chưa từng qua lại với Eun Ho. Cậu từng hẹn hò yêu đương với Eun Ho sao? Sumin cổ vũ Ji-won đi tỏ tình nhưng lại lén thay đổi nội dung trong thư tỏ tình. Điều này khiến hai người vốn có cảm tình với nhau dần trở nên xa cách. Cuối cùng vào hôm họp lớp, soái ca đã vạch trần lời nói dối của Sumin còn tỏ tình Ji-won. Trước đây tôi thực sự rất thích cậu. Sumin đứng trước mặt mọi người vẫn cố gắng nói dối. Sumin còn nói khi cô và Eun Ho bí mật qua lại với nhau, Ji-won giống như tiểu tam muốn chia rẽ hai người. Thế nhưng sự thật lại hoàn toàn khác. Khi đó Ji-won mới chính là người có tình cảm với Eun Ho. Bởi vì Sumin giở trò nên đoạn lương duyên này mới đứt đoạn. Ji-won giải thích đến rát cổ mỏi miệng. Thế nhưng khi nhìn thấy bộ dạng đáng thương của Sumin, mọi người lại nghĩ Ji-won đang bày mưu tính kế. Cái loại có tính khí xấu xa như cô mới không có bạn. Sao lại phải tính toán so đo như vậy? Bởi vì cô đang tính toán nên tôi mới tính toán. Chính bởi vì tôi không tính toán nên các người mới quên mất 3 năm trước các người đã bắt nạt tôi thế nào. Cho đến bây giờ tôi lấy danh thiếp ra để chứng minh sự trong sạch của bản thân, cô vẫn nói tôi xấu tính. Ai có biết tấm danh thiếp đó có phải đồ giả hay không? Chiếc túi cô cầm mới là giả. Chị Đại lập tức nổi giận nói đó là hàng thật. Sau khi lãnh tháng lương đầu tiên, cô đã mua trả góp chiếc túi này trong vòng 12 tháng. Được rồi, bỏ đi. Cô nực cười thật đấy. Tùy ý suy đoán đồ của người khác là đồ giả, sau đó lại nói bỏ đi. Nếu không cô còn muốn tôi nói gì? Xin lỗi đi, xin lỗi tôi mau. Người nên xin lỗi là các người mới đúng. Ji-won tố cáo bọn họ là vì một câu nói bừa của Sumin mà họ sẵn sàng bắt nạt cô suốt quãng thời gian cấp 3. Chị Đại nói bản thân là người đại diện cho chính nghĩa. Thấy Sumin chịu ấm ức đương nhiên sẽ phải ra tay dẹp loạn. Ji-won nghe xong cũng cạn lời. Cô cảm thấy bản thân giống như khúc thịt trên bàn để mặc cho họ tùy ý cắt xén. Đột nhiên có một giọng nói vang lên. Người bước tới chính là Eun Ho. Trước mặt mọi người, Eun Ho nói ra toàn bộ sự thật. Anh khẳng định bản thân và Sumin chưa từng hẹn hò yêu đương gì cả. Bị vạch trần ngay trước mặt mọi người, Sumin xấu hổ cúi gằm mặt. Thấy Ji-won đã lâu không gặp, Eun Ho mỉm cười bắt chuyện với cô. Ngày hôm nay Eun Ho có thể xuất hiện trong buổi họp lớp là vì Ji Hyuk đã nhiều lần tới mời anh. Cho tôi hỏi cuối tuần cậu có rảnh không? Trông anh có vẻ cũng không tệ nhưng mà tôi có bạn gái rồi. Tôi không có ý đó. Không phải như cậu nghĩ đâu. Tuyệt đối không phải. Chỉ là tôi muốn mời cậu tới dự một buổi họp lớp thôi. Eun Ho vốn không muốn tới tham dự buổi họp lớp này. Bởi cho đến tận bây giờ anh vẫn không thể tha thứ cho Ji-won. Eun Ho không ngờ Ji-won dám nói anh như vậy trong thư tỏ tình. Mình thật sự như vậy sao mà cậu lại nói mình như vậy? Cậu đừng nói chuyện với mình nữa. Từ đó trở đi Ji-won bị tổn thương về mặt tình cảm. Anh cứ mãi trốn tránh không muốn yêu đương. Thậm chí mỗi ngày còn đeo một chiếc nhẫn để làm màu. Thế nhưng lời nói của đồng nghiệp đã giúp anh thay đổi ý định. Nếu cậu muốn đi thì nhất định phải ăn bận cho thật đẹp vào. Thế là Eun Ho xuất hiện trong buổi họp lớp với bộ dạng điển trai.
không ngờ lại nhìn thấy cảnh Ji Won đang bị vu khống. Eun Ho lập tức đi tới giải vây cho Ji Won. Ji Hyuk có thể dự báo được những chuyện sẽ xảy ra vì anh cũng là một người xuyên không về quá khứ. Bởi đã yêu thầm Ji Won suốt một thời gian dài nên Ji Hyuk mãi vẫn không có bạn gái. Điều này khiến ông nội rất bất mãn. Ji Hyuk chỉ có thể nói rằng bản thân đã có người trong lòng. Là người mà ông biết sao? Con gái nhà ai tên gì? Cháu yêu đơn phương. Ji Hyuk nói trước giờ anh luôn làm việc theo ý ông nội nhưng chuyện kết hôn thì anh muốn làm theo trái tim mách bảo. Mong ông hãy tin cháu. Cháu tưởng ông không biết sao? Có lần nào mà cháu làm chuyện cháu không thích chưa? Chẳng qua cháu không có suy nghĩ riêng vậy nên cháu mới làm theo. Ông nội rất vui vì cháu trai đã có chuyện mình muốn làm, nhưng ông vô cùng tò mò không biết cô gái Ji Hyuk thích là con cái nhà ai. Ngồi lên xe ông sai thư ký mau chóng đi điều tra, cho dù có phải lật tung thành phố lên cũng phải tìm ra người đó. Trong buổi họp lớp mọi người đều tò mò không hiểu sao Eun Ho lại tới đây. Eun Ho không quan tâm những người khác mà chỉ nhìn Ji Won không rời mắt. Cuối cùng anh đã mở lời trước. Trước đây cậu từng thích tôi đúng không? Vậy tại sao lúc đó cậu lại làm như vậy? Nghe Eun Ho nói như vậy Ji Won lập tức trở nên căng thẳng. Sau đó cô liền quay người chạy trốn khỏi nơi này. Hành động kỳ lạ của Ji Won khiến những người ở đó cảm thấy khó hiểu. Sau khi suy nghĩ một hồi Ji Hyuk quyết định tới buổi họp lớp. Vừa tới Ji Hyuk đã nhìn thấy Ji Won chạy từ trong đó ra. Dáng vẻ mới mẻ của Ji Won khiến Ji Hyuk đứng nhìn ngây ngốc. Eun Ho cũng đuổi theo Ji Won để giải thích. Tôi xin lỗi để tôi lau tay giúp cậu. Ji Hyuk đi theo Ji Won trùng hợp nhìn thấy cảnh hai người đang tay nắm tay. Thấy vậy Ji Hyuk lập tức nổi cơn ghen. Vì không muốn nỗi đau ở kiếp trước lại lặp lại thêm một lần nữa Ji Won nói cô chưa bao giờ thích Eun Ho. Khi Ji Won định quay người rời đi Eun Ho đã chặn cô lại. Trước đây tôi đã từng vô cùng thích cậu. Ngày hôm sau Ji Won xinh đẹp quay lại nơi làm việc khiến mọi người nhìn lác cả mắt. Thế nhưng lại khiến Ji Hyuk cảm thấy không an toàn. Anh bắt đầu do dự không biết có nên nói cho Ji Won biết toàn bộ sự thật giữa Min Hwan và Su Min. Min Hwan thì vui như mở cờ trong bụng, lúc nào cũng muốn tìm cơ hội ở cùng với Ji Won. Sao em xinh đẹp quá vậy? Hình như trưởng bộ phận có hứng thú với em đó. Chính các người mới là người đã bạo hành cô ta vậy mà giờ lại quay sang trách tôi. Sau khi bị vạch trần bộ mặt thật Su Min bắt đầu trở nên bất cần. Đêm khuya Su Min tới tìm gặp Min Hwan để anh an ủi. Đồng thời thân phận thực sự của Hee Jeon cũng sắp được tiết lộ. Không ngờ Hee Jeon chính là em gái của Ji Hyuk. Cô gái xấu hổ vì bị bạn thân trả thù. Nửa đêm nửa hôm cô chạy tới tìm người yêu bạn thân khóc lóc kể lể. Hai người còn rủ nhau đi ăn tteokbokki rồi liếc mắt đưa tình với nhau. Trước đó Ji Won đã vạch trần bộ mặt giả chân của Su Min trong buổi họp lớp. Nhưng khi cô bỏ đi Su Min lại bắt đầu thao túng tâm lý mọi người. Nhưng bạn học đã biết thân phận thực sự của Su Min chỉ là thực sinh. Nhờ Ji Won giới thiệu Su Min mới được vào công ty lớn. Bạn học bảo Su Min lấy danh thiếp của công ty ra để chứng minh. Thế nhưng Su Min làm gì có để mà lấy. Chị Đại lập tức nổi giận. Trước đó cô ta đã nhờ Su Min truyền thụ lại bí quyết để đỗ phỏng vấn công ty lớn. Đã vậy còn mời Su Min một bữa. Kết quả là do Su Min có cửa sau. Không tính đến chuyện này thì còn có chuyện Su Min hẹn hò với Eun Ho. Mọi người muốn Su Min giải thích rõ ràng. Eun Ho bình thường chẳng bao giờ liên lạc, tự dưng đến họp lớp làm gì không biết. Su Min như bị dội một gáo nước lạnh. Sau đó cô liên tục biện hộ tất cả chỉ là quá khứ. Cô đã sớm quên chuyện đó rồi. Cậu đùa chúng tôi đấy hả? Vì những lời nói dối của cậu mà chúng tôi bị lừa suốt thời gian qua đấy. Lúc này mọi người mới biết không phải Ji Won bắt chước Su Min mà là cô cố tình khiến mọi người hiểu nhầm. Có phải cậu luôn muốn hãm hại Ji Won đúng không? Tại sao mình phải làm thế chứ? Mình là bạn của Ji Won mà. Đúng rồi, Kang Ji Won bị chửi suốt thời cấp 3 không phải là vì cậu. Cậu nói cô ấy thèm muốn chàng trai của cậu. Cậu nói cô ấy bắt chước cách ăn mặc của cậu còn muốn cướp hết mọi thứ của cậu. Người suốt ngày than vãn chính là cậu đấy. Tôi đâu có bảo các người đi chửi Kang Ji Won. Chính các người tự bắt nạt rồi lại quay ra trách tôi. Su Min đáp trả rồi đứng dậy bỏ đi. Lần này đã khiến các bạn học nhìn rõ bộ mặt thật của cô. Su Min vào nhà vệ sinh vẫn không biết ăn năn. Mình bảo chúng nó mắng con nhỏ đó bao giờ chứ? Tại sao bây giờ lại quay sang mắng mình? Lũ chó má đó. Su Min tức giận gọi cho Ji Won nhưng đối phương không thèm trả lời. Tại sao Baek Eun Ho đột nhiên xuất hiện vào lúc đó chứ? Đợi tới khi Su Min đi ra thì các bạn đã bỏ đi hết. Lần này cô mới là người bị bỏ rơi. Cùng lúc đó Ji Won nhận được lời tỏ tình của Eun Ho trong bầu không khí ám muội. Trưởng phòng Du đứng sau cuối cùng cũng không nhìn nổi nữa. Ji Hyuk gọi điện thoại cho Ji Won nói có việc gấp cần cô đến khách sạn Winton ngay. Được rồi, 30 phút nữa tôi sẽ có mặt ở đó ạ. Sau khi cúp điện thoại Ji Won chào tạm biệt Eun Ho. Liệu mình có thể lấy số điện thoại của cậu không? Ji Won lưu số của mình vào máy Eun Ho rồi vội vàng bỏ đi. Eun Ho lấy được số của Ji Won thì vô cùng vui vẻ. Anh vẫy tay chào tạm biệt Ji Won nhưng vừa quay lại đã chạm phải ánh mắt hung dữ của Ji Hyuk. Anh cũng không muốn thua. Ji Won vội vàng đến khách sạn đã hẹn. Trưởng phòng Du nói rằng anh sẽ đầu tư rất nhiều tiền vào tiếp thị trực tuyến, nhưng quan niệm của công ty tương đối bảo thủ. Vì vậy Ji Hyuk muốn Ji Won ủng hộ đề xuất của anh vô điều kiện. Sau khi bước vào phòng quan sát, Ji Won bị choáng ngợp trước cảnh tượng trước mắt. Nơi này thật sự quá đỉnh. Đây sẽ là nền tảng dành cho mọi lứa tuổi trong 10 năm tới. Lúc này giám đốc Wang đột nhiên bước đến. Trưởng phòng Du giới thiệu Ji Won với ông. Đây chính là thời điểm tên bạo lực Wang Hyung-in của vẫn ở trong công ty sao? Ji Won nhớ rằng kiếp trước tên giám đốc này thường xuyên động tay động chân với tiếp viên trên máy bay. Một video vô tình bị lan truyền trên mạng khiến ông ta cũng bị xấu mặt.
Nghĩ đến đây Ji Won vẫn mỉm cười chào hỏi ông ta. Giám đốc Wang nhìn thấy Ji Won xinh đẹp như vậy thì định đưa tay ra bắt tay với cô. Thế nhưng trưởng phòng Du ở giữa đã nhanh chóng chặn lại. Làm việc cùng nhân viên xinh đẹp như vậy đúng là thú vị nhỉ. Ji Won đột nhiên hiểu tại sao ở công ty nhóm trưởng Kim lại hống hách như vậy. Chính vì ông ta có chống lưng rất lớn. Sau khi kết thúc công việc, trưởng phòng Du đề nghị đưa Ji Won về nhà. Ji Won đang trò chuyện vui vẻ cùng trưởng phòng Du thì đột nhiên bạn thân gọi điện thoại đến. Cô lạnh lùng tắt điện thoại. Nếu cô có hẹn thì tôi có thể chở cô đến đó. Không đâu ạ. Ji Won lại bật điện thoại lên. Nhìn thấy tin nhắn từ Eun Ho, Ji Won khẽ mỉm cười. Cảnh tượng đó vô tình bị trưởng phòng Du bắt gặp. Ai nhắn tin thế? Bạn cùng lớp của tôi, hôm nay tôi đi họp lớp. Đã lâu không gặp nên chúng tôi đã trao đổi phương thức liên lạc. Ji Won thú nhận mình từng rất thích Eun Ho. Anh còn là mối tình đầu của cô. Nghe Ji Won nói vậy, trưởng phòng Du không bình tĩnh nổi nữa. Gặp lại mối tình đầu có thể gợi lại cảm xúc trong quá khứ. Thế nhưng mọi người hay bảo tình đầu chỉ là tình để nhớ. Vậy nên những cảm xúc đã qua thì cứ để nó qua đi. Giữa chúng tôi không phải loại cảm xúc đó đâu ạ. Dù sao thì giờ tôi cũng đã có bạn trai rồi. Trưởng phòng Du bị đâm liên tiếp 2 nhát dao. Khi sắp về đến nhà Ji Won, cả hai nhìn thấy bóng lưng của Min Hoan. Ji Won nhanh chóng điều khiển chỗ ngồi ngả ra sau tránh để Min Hoan nhìn thấy bản thân. Gần đây chó mèo gì cũng đi xe sang được. Từ ngoài không thấy được trong xe đâu. Không phải tôi làm thế không phải vì vậy đâu. Cô không muốn bị nhìn thấy hả? Đâu có, sao tôi phải vậy chứ? Sumin à, có chuyện gì thế? Sao giờ này em lại ở đây? Thấy Sumin khóc sưng cả mắt, Min Hoan không ngừng hỏi thăm. Min Hoan định đưa Sumin vào nhà Ji Won nhưng đột nhiên nhận ra Ji Won đã đổi mật khẩu nhà. Mật khẩu là ngày đầu tiên Min Hoan và Ji Won bắt đầu hẹn hò, hình như là 0622, để anh gọi cho Ji Won xem thử. Min Hoan không gọi điện được cho Ji Won, chỉ đành an ủi Sumin đang đau lòng, nhưng ánh mắt của anh lại hướng xuống dưới. Nhìn thấy cảnh tượng hấp dẫn, Min Hoan đột nhiên nóng bừng người lên. Min Hoan vội vàng cởi áo khoác mặc cho Sumin. Đừng khóc nữa, chúng ta ra ngoài nhé. Người đàn ông nhìn thấy bạn gái đột nhiên trở nên xinh đẹp hận không thể ôm cô vào lòng. Em yêu à, em thật sự là bạn gái anh sao? Anh không nhận ra luôn đấy. Ji Won không ngờ bạn trai lại kích động như vậy, còn muốn chạm vào cô ngay tại công ty. Ji Won sợ hãi lùi lại. Hai người mỉm cười rạng rỡ khiến Sumin và trưởng phòng Du rất khó chịu. Tối qua Sumin lợi dụng sắc đẹp của mình cố tình mời Min Hoan đi uống rượu. Cô uống vài ly rồi nói với anh rằng bây giờ mình rất lo lắng Ji Won sẽ hiểu lầm mình vì buổi họp lớp. Min Hoan cảm thấy Ji Won không phải loại người đó. Gần đây Ji Won lạ lắm, cảm giác càng ngày càng xa cách với em. Min Hoan cũng cảm thấy gần đây bạn gái mình có động thái rất lạ. Chẳng lẽ Ji Won có tình mới rồi? Không đời nào. Ji Won thích mình có nghĩa là cô ấy thích vẻ đẹp trai và phong cách của mình. Sumin đột nhiên đổi chủ đề, nói rằng mình may mắn vì tối nay gặp được Min Hoan. Nếu không cô sẽ trốn trên giường khóc cả đêm mất. Anh tuyệt vời nhất, anh là ngầu nhất. Lời này khiến Min Hoan lập tức vui vẻ. Lần này Sumin còn cố tình chạm đũa với anh. Hai người ngước mắt nhìn nhau khiến Min Hoan hoàn toàn rơi vào bẫy. Phía Ji Won cô muốn tránh xa hai người họ nên đang đi dạo bên sông Hàn với trưởng phòng Du. Trong khi trò chuyện, Ji Won nhắc đến dự án hộp đồ ăn nhanh cô đang thực hiện. Trưởng phòng Du nghe xong thì hơi kinh ngạc. Anh lập tức nói với Ji Won rằng làm xong thì đưa cho anh xem trước. Không cần đâu, tôi rất mong chờ nên cô làm xong càng sớm càng tốt nhé. Nếu đã như vậy thì được ạ. Trưởng phòng đột nhiên tháo kính ra. Ji Won bất ngờ vì vẻ đẹp trai của anh khi không đeo kính. Cô thuận tiện khen anh vài câu. Trưởng phòng có định đeo kính áp tròng không? Thấy đã muộn, trưởng phòng đưa Ji Won về nhà. Ji Hyuk vốn muốn nhắc nhở Ji Won hãy chia tay hòa bình với Min Hoan nhưng vì căng thẳng quá nên nói nhầm. Tóm lại tôi nghĩ không nhất thiết phải kết hôn. Xem ra anh theo chủ nghĩa không kết hôn nhỉ? Không phải như vậy, tôi cũng muốn kết hôn. Tôi muốn nói là, trời ạ, thật là. Trưởng phòng thấy anh cười thật tốt. Câu nói này đã giải quyết tình hình khó xử lúc đó. Sau khi về nhà, Ji Won nhìn thấy Hee Jeon đặt đề xuất trang trí nội thất trên bàn. Đây chính là thứ cô muốn. Ji Won cảm động không ngừng. Nếu muốn làm hết thì em khuyên chị nên chuyển đi nhé. Chuyển nhà sao? Đây cũng là một ý tưởng hay đó. Đúng lúc này Min Hoan gọi điện đến. Ji Won trả lời điện thoại thì giọng nói của bạn thân đột nhiên vang lên. Thấy vậy cô lập tức cúp máy. Min Hoan gửi vô số tin nhắn cho Ji Won nhằm giải thích thay Sumin. Mọi chuyện ở buổi họp lớp chỉ là hiểu lầm. Để đôi mèo mả gà đồng này đến với nhau càng sớm càng tốt, Ji Won bảo Min Hoan đưa bạn thân mình về nhà, đồng thời nhớ chăm sóc tốt Sumin. Sau khi giải thích xong, Ji Won mệt mỏi nằm trên giường. Nghĩ đến cảnh tượng kiếp trước hai người thân thiết nhất đã phản bội mình, Ji Won bắt đầu cầu xin hai người đó kết hôn, càng sớm càng tốt. Đột nhiên điện thoại của cô lại reo lên. Ji Won nhìn thấy điện thoại của Eun Ho, cô lập tức thay đổi sắc mặt. Hai người ôn lại chuyện cũ. Ji Won đột nhiên nhắc lại quá khứ. Trước đây cậu bảo mình sau này đừng nói chuyện với cậu nữa nên mới thành ra như vậy. Này Kang Ji Won. Eun Ho nghe xong vô cùng tức giận. Anh nói rõ ràng lúc đầu là Ji Won từ chối anh. Mình từ chối cậu sao? Đúng rồi, mình vẫn còn giữ lá thư đó đấy. Thư sao? Thư hồi đáp của cậu ý. Mình định vứt đi rồi nhưng không làm được. Rõ ràng Ji Won không nhận được thư tỏ tình của Eun Ho, cũng chưa từng viết thư hồi đáp lại cho anh. Ji Won lập tức nhận ra mọi chuyện. Cô hẹn Eun Ho nếu có thời gian thì hãy mang thư hồi đáp đến cho cô. Ngày hôm sau Ji Won đến công ty. Ji Won không còn mặc bộ quần áo quê mùa đó nữa. Cô đổi diện mạo mới khiến đồng nghiệp xung quanh phải há hốc miệng. Sumin định đến nói chuyện thì lại bị Min Hoan đẩy không thương tiếc.
Em đúng là bạn gái anh sao? Anh không nhận ra luôn đấy. Em muốn cho anh một bất ngờ mà. Anh giật mình luôn. Em yêu à, em không đeo kính trông như người khác vậy. Cứ như thể anh chưa từng thấy Ji Won không đeo kính vậy. Trời ạ, sao có thể chứ? Chỉ là khác quá mà thôi. Nhìn Ji Won thật sự rất khác. Cảnh mùi mẫn này của hai người vô tình bị trưởng phòng Du nhìn thấy. Ji Won còn mỉm cười rất tươi. Ji Hyuk nhìn mê mẩn đến mức vô tình va phải đồ trên bàn. Tôi xin lỗi. Trưởng phòng để tôi dọn giúp anh. Vậy nhờ cô nhé. Trưởng phòng phớt lờ Su Min đi thẳng về phía Ji Won. Anh cảm thấy đồ hôm nay cô mặc không phù hợp để tới công ty. Nhìn hợp lắm mà. Tại sao anh lại nói cô ấy như vậy? Có lẽ vì tôi chưa từng thấy cô ấy bỏ kính bao giờ nên cảm thấy vậy. Xin lỗi cô nhé. Hôm qua anh thấy rồi mà. Hôm qua là cuối tuần còn đây là lần đầu tiên đi làm. Ji Won cũng nhận ra hôm nay trưởng phòng đeo kính áp tròng. Cô cảm thấy anh vô cùng đẹp trai. Su Min cũng chạy đến khen Ji Hyuk đẹp trai. Ji Hyuk cắt ngang lời Su Min rồi xấu hổ rời khỏi văn phòng. Min Hoan biết hai người hôm qua đã gặp gỡ riêng thì bỗng cảm thấy nguy hiểm. Đến giờ nghỉ trưa mọi người vây quanh khen Min Hoan đúng là có mắt nhìn tốt. Sao lại quen được cô bạn gái xinh đẹp như Ji Won vậy? Đấy là vì mọi người không biết thôi. Ji Won vốn xinh đẹp như vậy đó. Cậu phải giữ Ji Won cho kỹ vào. Nghe nói trong công ty có đồng nghiệp nam để mắt đến Ji Won. Ngoài miệng Min Hoan bảo rằng mình không hề sợ hãi, thế nhưng vừa quay đi đã vội vàng tìm Ji Won. Min Hoan giả vờ quan tâm Ji Won rồi lân la hỏi ngày hôm qua cô gặp trưởng phòng Ji Hyuk để làm gì. Ji Won cảm thấy hơi có lỗi khi lợi dụng Ji Hyuk, bởi vì có chuyện gấp nên Ji Hyuk đã gọi em tới đó. Vì vậy em mới vội vàng rời khỏi buổi họp lớp. Thằng khốn đó không được như thế chứ. Anh thấy hình như Ji Hyuk đang để ý em đấy. Ji Won lập tức phản bác không thể nào. Min Hoan bảo rằng trực giác của mình luôn đúng. Vì em đẹp như vậy mới khiến anh ta phát điên đó. Đúng là đáng ghét. Để khẳng định chủ quyền, Min Hoan vui mừng nắm chặt tay Ji Won. Hôm nay em đẹp thật đấy. Nhưng em đẹp như vậy mà có ruồi muỗi vo ve quanh em thì anh giận lắm. Chỉ anh mới được ngắm thôi chứ. Em là của anh mà. Ji Won thấy bàn tay Min Hoan đưa về phía mình chỉ cảm thấy buồn nôn. Thấy Min Hoan còn định tiến xa hơn, Ji Won lập tức đẩy cốc cà phê nóng trên bàn lên người anh. Để cứu cậu nhỏ bị bỏng, Min Hoan vội vàng chạy đi. Trong khi Su Min đang thắc mắc thì đột nhiên Ji Won đến trước mặt cô. Ji Won đột nhiên phát hiện người bạn mới của mình lại yêu thầm trưởng phòng ở công ty. Thấy hai người thân mật như vậy, Ji Won vô cùng bàng hoàng. Ji Won không hề hay biết rằng thực ra Hee Jeon là em gái ruột của Ji Hyuk. Đồng thời thân phận người tái sinh của Ji Hyuk cũng đã được xác nhận. Anh thay đổi phong cách trước đó, bắt đầu giúp Ji Won trừng phạt đôi cẩu nam nữ kia. Ji Won cũng bắt đầu tấn công bạn thân. Su Min muốn xin lỗi cô về chuyện xảy ra ở buổi họp lớp, thế nhưng Su Min vẫn cố chấp không nhận lỗi. Chuyện đã xảy ra từ 10 năm trước rồi, cậu chấp mình làm gì cơ chứ? Đúng là khi đó mình suy nghĩ chưa chín chắn nên có lỡ lời, nhưng cậu cũng biết mình hay hiểu nhầm mà. Nghe xong Ji Won cũng cạn lời. Cô cười mỉm nói bản thân đã hết giận nhưng giọng điệu vẫn đầy sự mỉa mai. Trừ khi cậu muốn bắt nạt mình khiến mình chẳng khác nào kẻ lập dị, nhưng chỉ có kẻ điên mới đối xử với bạn thân mình như vậy thôi đúng không? Đúng rồi, đâu có lý do gì để mình làm vậy. Ji Won đột nhiên kể về ngày còn đi học. Khi đó cô nàng đầu gấu thường xuyên dùng những thứ kỳ quái để hành hạ cô. Vì vậy ngày mai Ji Won sẽ đi gặp Eun Ho để nói rõ mọi chuyện. Cậu muốn đi gặp Eun Ho sao? Đúng rồi, hôm trước cậu ấy đã cho mình số điện thoại rồi hẹn gặp mình. Su Min đột nhiên sợ hãi. Ji Won bảo Su Min đừng lo cho mình. Lần này cô sẽ bắt kẻ đứng sau phải trả giá đắt. Su Min đột nhiên đổi chủ đề. Cô cảm thấy Min Hoan sẽ thấy không vui khi Ji Won đi gặp người đàn ông khác. Min Hoan nhà mình không phải loại người đó đâu. Chỉ cần mình vui là Min Hoan cũng vui. Hơn nữa dạo gần đây giá cổ phiếu tăng nên Min Hoan kiếm được rất nhiều tiền. Min Hoan đang cố gắng để mua một căn nhà cho cả hai. Tốt quá rồi. Ji Won biết bạn thân lại định chơi xấu mình. Sau khi tan sở, Su Min cố tình đi chung thang máy với Ji Won. Su Min tỏ ra vô cùng thân thiết nhưng Ji Won không đáp lại sự nhiệt tình của cô. Hai chúng mình lại đi cùng nhau rồi. Sau khi vào thang máy, Ji Hyuk đến sau cũng muốn đi cùng chuyến. Đúng lúc này Ji Hyuk nhìn thấy Ji Won bên trong. Anh lập tức mở cửa thang máy bước vào. Trong thang máy, trợ lý Giang đột nhiên khen ngợi kiểu tóc của Ji Won. Chẳng trách mọi người đều ghen tị với Min Hoan. Cũng có người nói rằng Ji Won và Min Hoan rất đẹp đôi. Những lời này như một lưỡi dao dần dần đâm thẳng vào tim Ji Hyuk. Thang máy dừng ở tầng 1, Ji Hyuk không ra theo dòng người mà quay lại gọi Ji Won. Anh hỏi cô tại sao hôm nay lại mặc như vậy đến công ty. Ji Won tò mò hỏi Ji Hyuk hôm nay cô mặc kỳ lạ lắm sao. Ji Hyuk ngập ngừng cuối cùng lấy hết can đảm nói với Ji Won rằng hôm nay anh đeo kính áp tròng vì lời khuyên của cô. Ji Hyuk muốn biết Ji Won ăn mặc đẹp như vậy để cho ai ngắm. Ji Won giải thích hôm nay cô cố ý ăn mặc như vậy chỉ vì muốn tâm trạng thoải mái hơn. Cô cũng muốn đồng nghiệp xung quanh thay đổi thái độ với cô. Nghe Ji Won giải thích như vậy, Ji Hyuk bỗng bật cười. Anh cười lên nhìn khác thật đấy. Sau này anh hãy cười nhiều hơn nhé. Mặc dù tôi không am hiểu thời trang lắm nhưng nếu anh thay đổi phong cách thì sẽ đẹp trai hơn rất nhiều. Tôi chỉ muốn khuyên anh như vậy thôi. Còn giờ thì tôi đi trước đây. Ji Hyuk bỗng cảm thấy dòng sông quê kéo dài. Ji Hyuk lập tức gọi điện cho cô em gái Hee Jeon. Ji Won đang chờ xe buýt thì nghĩ rằng trưởng phòng hình như đã phải lòng cô. Nghĩ đến đây cô không khỏi vui sướng. Đột nhiên một giọng nói quen thuộc vang lên. Ji Won nhìn sang bên cạnh thì thấy đồng nghiệp của mình. Cô ấy làm sao vậy? Hee Jeon, em làm gì vậy? Sao em lại có những hành động quá kích như vậy chứ?
Tại em quá là vui chứ sao? Anh biết em vui rồi nhưng tém tém lại dùng anh. Ji Won nhìn thấy hành động thân mật của hai người thì bỗng thoát khỏi ảo tưởng. Ji Won nhớ kiếp trước Hee Jae-on bị chuyển công tác là vì nhóm trưởng Kim bảo cô có quan hệ bất chính với trưởng phòng Du. Khi nghĩ Hee Jae-on mập mờ với Ji Hyuk thì Ji Won đột nhiên cảm thấy xấu hổ. Suýt chút nữa cô đã làm chuyện không đúng đắn với bạn thân rồi. Ji Won chợt cảm thấy may mắn khi vẫn có Min Hoan bên cạnh. Nếu không phải Min Hoan mặt dày làm phiền cô thì chắc không có chuyện xảy ra giữa cô và trưởng phòng rồi. Cùng lúc đó Hee Jae-on theo anh trai về nhà, vừa vào đã khoe ngay với ông nội rằng mình được anh trai dẫn vào phòng VIP. Đã vậy anh trai còn bảo muốn gì thì cứ chọn. Nhìn cháu vui quá nhỉ, lâu lắm rồi cháu không được vui như vậy. Hơn nữa anh cháu giả vờ không quan tâm đến mấy thương hiệu, đúng là siêu ngầu luôn ông ạ. Ji Hyuk ngồi bên cạnh cũng phải cạn lời. Anh vốn không định để em gái khoe với ông nội. Sau khi hai người rời đi, ông nội hỏi thư ký đã tìm được người phụ nữ đó chưa. Tôi đã để thông tin trong phòng chủ tịch rồi ạ. Về nhà Ji Hyuk lại tâm sự với chú mèo nhỏ của mình. Anh đang nghĩ có nên nói thẳng với Ji Won mọi chuyện hay không. Anh có nên giấu Ji Won chuyện không bao lâu nữa cô sẽ bị Min Hoan và Su Min phản bội hay không. Không những vậy, chính hai người đó là người đã tiễn Ji Won đi chầu Diêm Vương. Nhưng sau khi nghĩ lại, Ji Hyuk vẫn quyết định bỏ qua, bởi nếu làm như vậy anh sẽ bị lộ thân phận người tái sinh. Ji Hyuk cởi áo để lộ trái tim trên ngực. Ji Won từng nói mỗi lần bố cho cô tiền tiêu vặt đều sẽ vẽ một trái tim lên đó. Ji Hyuk nghi ngờ chuyện này có mối liên hệ nào đó. Suy nghĩ của Ji Hyuk quay lại kiếp trước. Sau khi Ji Won qua đời, anh có tới tham dự tang lễ. Anh Park Min Hoan, anh là một trong những kẻ tình nghi trong vụ án của cô Kang Ji Won. Cô Jung Su Min, xin hãy đi cùng chúng tôi một chuyến. Chuyện quái quỷ gì đang xảy ra vậy? Mẹ kiếp, đứng lại. Tại sao mấy người lại muốn đưa tôi đi vậy? Tại sao lại làm như vậy? Mau thả tôi ra. Đích thân Ji Hyuk đã đưa hai con người tán tận lương tâm này ra pháp luật. Sao tôi có thể tiễn vợ mình đi chầu Diêm Vương được chứ? Tất cả chỉ là tai nạn mà thôi. Thấy hai con người này vẫn chưa biết hối cải, Ji Hyuk cảm thấy như vậy không đáng với Ji Won. Kẻ bắt nạt và đồng bọn cũng được Su Min mời tới tang lễ để xem trò cười. Trong lúc mấy người đang nói chuyện, Ji Hyuk vô tình biết được chuyện xảy ra tại buổi họp lớp cách đây 10 năm. Khi đó Ji Won đã phải chịu nỗi oan ức vô cùng lớn. Nhóm chúng ta thật sự đã hơi quá đáng với Ji Won. Ji Won thật sự bắt Su Min chia tay với Eun Ho hay sao? Bọn họ vừa dứt lời thì Eun Ho đột nhiên xuất hiện ở lễ tang. Eun Ho, sao cậu cũng ở đây? Sau khi ngồi xuống, Eun Ho thắc mắc mọi người đang bàn tán gì về anh. Bạn gái cũ của cậu Su Min gian gian díu díu mập mờ chồng Ji Won đó. Cái gì cơ, mình chưa từng hẹn hò với Jung Su Min. Thật sao các cậu chưa từng hẹn hò sao? Sau khi biết hết mọi chuyện của Ji Won, Ji Hyuk thật sự không nói nên lời. Anh bắt đầu hận cả thế giới. Sau khi rời khỏi phòng tang lễ, Ji Hyuk vô tình đâm trúng một chú mèo. Chiếc xe của anh lao như điên trên đường. Vì không muốn va chạm với xe tải, Ji Hyuk đánh xe đâm thẳng vào lề đường. Sau khi tỉnh dậy, một trái tim đột nhiên xuất hiện trên ngực Ji Hyuk. Từ lúc đó Ji Hyuk biết bản thân có cơ hội thứ hai để thay đổi mọi thứ. Trước đó anh đã có rất nhiều cơ hội mà anh đã bỏ qua, nhưng lần này thì khác, Ji Hyuk đã hoàn toàn thay đổi. Ji Won, tôi nói cho cô biết đàn ông trên đời này đều ngoại tình. Tan làm rồi, em còn đi đâu vậy, em nói thật đi. Ji Hyuk lo Min Hoan sẽ làm tổn thương Ji Won. Phần này tới đây là kết thúc. Cảm ơn anh chị em đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Chúc anh chị em có thật nhiều sức khỏe để ủng hộ team mình nha. Hẹn anh chị em ở các phần tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.